Trải nghiệm từng cute hôm nay sẽ gửi đến các bạn, giới thiệu với các bạn về một loại lan có tên là Vanda. Lan Vanda là một trong những loại lan phân bố rộng rãi nhất thế giới hiện nay, chính là lan Vanda. Không chỉ có hình dáng đẹp và hoa có nhiều màu sắc khác nhau. Trong hơn 45 loài lan Vanda được biết đến hiện nay thì ở Việt Nam có trên 5 loại lan Vanda được ưa chuộng nhất. Hoa lan Vanda được biết đến ở nước ta từ khá lâu. Chúng có nguồn gốc từ khu vực châu Á Thái Bình Dương và được trồng phổ biến tại nhiều nước hiện nay như Trung Quốc, Lào, Himalaya, Việt Nam, v.v. Không chỉ được ưa chuộng bởi hình dáng đẹp lạ mắt và tán dày đòn, mà màu sắc hoa rất phong phú và hoa nở rực rỡ khiến ai cũng mê mẩn ngắm nhìn. Trên thế giới tìm được khoảng 45 loại lan Vanda thì ở Việt Nam người ta trồng phổ biến nhất 5 loại, cụ thể bao gồm Vanda Concolor, Vanda lilacina, Vanda liovilla, Vanda fumeilla, Vanda denisonalina. Trong số này, người ta yêu thích nhất là loài Vanda denisonalina vì có hoa đẹp và bền nhất. Ngoài ra, 3 trên 5 loại lan này là loại lan thuộc vùng mát nên trồng nhiều ở các tỉnh như Lâm Đồng. Lan Vanda nổi bật với hình dáng thanh bao gồm những cụm lá dài và mọc đối xứng sang hai bên, trông giống như những cánh quạt. Mỗi lá mọc dài trung bình khoảng 25 cm và nhọn dần ở đầu. Điểm thu hút chính của loại lan này không chỉ ở cụm lá mà chính những bông hoa to đẹp. Hoa mọc thành chùm và mỗi bông hoa gồm 3 cặp lá xếp đối xứng với nhau. Một điều mà nhiều người nhận xét ở loại hoa này chính là đài hoa luôn lớn hơn hạt bằng cánh hoa. Đây cũng là điểm làm nổi bật loại hoa lan này với các giống lan khác. Với mỗi cánh mỏng, tuy nhiên khá bền, nên mỗi khi hoa nở bạn có thể ngắm chúng đến hơn 1 tháng liền. Cách trồng hoa lan Vanda. Theo nhiều người nhận xét, loại lan này không quá khó trồng, tuy nhiên vẫn cần có những kỹ thuật riêng giúp cây ra nhiều chồi và hoa nở đẹp. Để có được một chậu hoa lan đẹp và bền, bạn cần chú ý đến một số yêu cầu kỹ thuật khi trồng loại hoa lan này. Thứ nhất, yêu cầu về nhiệt độ, độ ẩm của lan Vanda. Hiện nay Vanda trồng tại Việt Nam có thể được xếp vào 2 loại, đó chính là lan vùng mát và lan vùng nóng. Với những loại ở vùng mát thường thấy trong những cánh rừng ở nước ta, còn với những loại lan nóng thường được lai với những loại lan khác. Nhiệt độ sinh trưởng tốt nhất với loại lan này là từ 25 đến 30 độ C. Về độ ẩm, lan Vanda có yêu cầu độ ẩm trung bình đến
Honda. Nếu phát hiện được biểu hiện của bệnh, bạn nên dùng kéo cắt loại bỏ đi và sau đó bôi vôi vào. Nếu không, bệnh sẽ lan truyền cho toàn bộ khu vườn lan của bạn. Tốt nhất nên ngừa bệnh thường xuyên bằng cách phun các loại thuốc ngừa nấm như Topsin, Zinet, Benomin, nồng độ 1/400 nửa tháng một lần. Xin chân thành cảm ơn các bạn. Trong clip này có sử dụng những hình ảnh, tư liệu trên Internet. Có vấn đề gì về vấn đề kỹ thuật cần trao đổi thêm, các bạn nên nhắn tin trực tiếp dưới phần bình luận. Chúng ta sẽ cùng trao đổi và học hỏi với nhau nhiều hơn nhé. Xin chúc các bạn thành công, vui vẻ và hạnh phúc.